So he's a direct descendant from Mazu, a very famous Chan master. I think he's one of the more famous one besides outside of Bodhidharma, who founded the Chan school in China. Mazu is so influential, and Mazu taught him ordinary mind is the way. So he said. So when Pu Yuan Nanquan was asked what is the way, so he repeated what his teacher told him. He taught him, said the ordinary mind is the way. And so Chao Chou is later would become a very, very famous Chan master himself, Chan teacher himself. Back then, the Chan teachers had the great teachers because they have many enlightened pupils. Okay, they're not famous because they have a lot of followings. They're famous because they help a lot of people. I mean, a lot of people become enlightened. Từ đời xưa đó, mấy cái ngài thiền sư mà nổi tiếng không phải là tại vì nhiều người theo, nổi tiếng là tại vì ngài có rất nhiều đệ tử mà giác ngộ. Okay, and so và cái ngài Triệu Châu này sau thiền sư này cũng là rất nổi tiếng, sau có nhiều đệ tử lắm, cũng là học từ cái ngài, từ mấy ông thầy này. So Chao Châu said, so can it still be approached? Thì ngài Triệu Châu mới hỏi, như vậy mình có thể tới gần nó được không? You see, when you practice Buddhism, when I first started, people keep on mentioning the way, and it's confusing like heck because no one knows what it is. I asked a lot of people, what is the way? And they keep dancing circles around it. And to tell the truth, no one ever said that. No one ever told me. All the teachers I went and asked never told me the ordinary mind is the way. Okay. Lúc mà thầy bắt đầu đi học tu đó, thì thầy đi kiếm thầy nhiều lắm, thầy thắc mắc, người ta có hỏi cái đạo, từng dùng cái chữ đạo hoài, nhất là người đạo giáo đó, người ta thích dùng cái chữ đạo đó. Mà người ta mỗi lần người ta nói chữ đạo, họ hiểu, người đạo giáo, đạo sĩ họ hiểu rõ ràng, còn mình đọc chữ đạo mình hiểu. Mình đi hỏi mấy thầy, hỏi bạch thầy đạo là cái gì, không ai trả lời mình được, không ai trả lời câu trả lời mấy cái tổ sư trước đã dạy là cái tâm thông thường, cái đạo. Okay, you don't have to go look for very far for very advanced teachings and theories. Không cần phải kiếm những cái giáo lý cao siêu xa vời, mà cái đạo ngay trong cái tâm bình thường của vị. The way is already inside of the ordinary mind, your ordinary mind. Okay, so when Chao Chou heard of it, he said, "Wait a minute, ordinary mind is the way. That still doesn't make sense to me." So he tried to get more details. Can it still be approached? Nhưng ngài Triệu Châu nghe như vậy thì vẫn thắc mắc của cái đạo sao mà trong cái tâm thường là tại sao tôi vẫn chưa giác ngộ nữa. Yeah, it's fair for him to ask this because I would have asked if it's an ordinary mind, how come I'm not like you yet? Okay, I wouldn't beat around the bush like this because the Chinese are very polite. Từ xưa mấy thiền sư lịch sử như sao không nói thẳng cục lốc như thời đại này thì nó thẳng ngay là bạch thầy, nếu như mà cái tâm bình thường là đạo thì bạch thầy tại sao con giống thầy nói, tại sao con giác ngộ nói. Okay. Nanquan says, if you try to approach it, you go away from it. Thì ngài Nam Tuyền mới trả lời, ngài nói là nếu như mà ông mà muốn tới gần nó thì ông cần đi xa hơn. Okay. Then Chao Chou is not happy, still not satisfied. He says, if I cannot approach it, how do I know that it's right? It's the way. Thì ngài Triệu Châu thiền sư mới nói, nếu mà sư phụ nói là con không thể tới gần nó được, thì làm sao con biết là cái đạo bây giờ? So Nanquan said, ngài Nam Tuyền mới trả lời, ngài nói là the way, okay, does not belong to knowing or not knowing. Ngài mới trả lời rằng cái đạo đó không phải là biết hoặc là không biết, không có liên quan tới biết và không biết hết đó.
It has nothing to do with knowledge. Okay? Or lack of knowledge. Why not? Tại sao như vậy? Because knowing is a false awareness. Tại nếu cái biết đó là chỉ là cái vọng tưởng thôi. Okay? It's a false awareness. Tưởng tượng thôi. Only your imagination. And not knowing is neutral. Mà các không biết là không có gì hết. If you cultivate the way, nếu quý vị tu cái đạo, okay, you practice, okay, and rid your mind of doubt, và bỏ những cái nghi vấn trong cái tâm mình. Cái tâm mình không có một nghi vấn gì hết. You listen to Vajra Sutra and say, what is this guy? What is this about? You know, if you have this kind of doubt, okay, then it doesn't work. He says, just take it for what it is. Okay. So you cultivate without doubt. Quý vị tu mà không có một cái nghi vấn ở trong tâm. And you can truly penetrate the way. Và quý vị thực sự có thể thâm nhập được cái đạo. Then you will see at that point in time. Lúc đó quý vị sẽ thấy rằng you will see that the way is like empty space. Lúc đó quý vị sẽ thấy là cái đạo nó vô tận như cái hư không. It's immeasurable, it's boundless like empty space. Okay? It's vast and open. Và nó rộng và nó vô hạn. Okay? How can there be quibbles about right or wrong? Làm sao có cái sự bàn cãi về cái đúng và cái sai bây giờ? Questions or comments? Ai có ý kiến thắc mắc gì không? Yeah? What does it tell you? Nó nghĩa là sao? Mr. Beaumont, are you still full from lunch? Yes. Okay, very good. Me too. Your turn to speak. Let me rest a little. What does it tell you? While you're thinking about it, we have Miss Korea who wants to jump in. Yes? This talks about faith. Aha. Aha. Faith. You buy that? Thì nghĩ sao? Faith is lack of doubt, right? If you really have faith, your mind would not doubt what you hear. Faith in what? What he's referring to here. Faith in what? Faith in the teacher. Okay? Here's a problem with Chao Châu. Lòng tin gì? Lòng tin với ông thầy. See that? Chao Châu, when his teacher Nản Chuyển says the ordinary mind is the way, khi mà Ngài Triệu Châu Thiền Sư mà nghe Ngài Nam Tiền nói rằng là cái tâm bình thường là cái đạo đó, thì he had some doubts about it. He said, it cannot be that simple. You see, the mindset here is that he assumes that it's so difficult because he's thought about it for so long. He still doesn't get it. It cannot be that simple. Okay? He's very smart. He's hardworking. Quý vị thấy không? Cái ông thiền sư mà Triệu Châu này giỏi lắm, mà tại vì Ngài đã tu lâu năm rồi, đã nghiên cứu cái này lâu năm rồi, và vẫn chưa hiểu cái đạo là cái gì hết. Okay? Thì khi mà nghe nói là cái tâm bình thường là cái đạo, thì Ngài không thể nào tin được. Nó không có dễ gì được. Đâu có thể nào mà dễ được như vậy. Okay? Lack of faith. Is it clear? He does really have enough faith in his teacher, Venerable Nản Chuyển. Yes, sir. So if you approach it directly without bringing a bunch of thoughts, you can realize things pretty quickly, pretty directly. So what does it mean he doesn't have faith? It's because the point here is that that's the final sentence.
How can there be quibble about right and wrong? See, this is what makes non-trained so superior as a teacher. It's so Chinese of saying, how dare you doubt me? You see that? Cái vì thế cái câu cuối cùng mình nói là làm sao mà có cái bàn luận về cái sai và đúng bây giờ. Cái này là cách người Hoa thiền sư đời xưa ta nói một cách khéo là tại sao mày dốt mày dám không tin lời của thầy, con dốt mà không tin lời thầy. You are stupid and yet you don't believe my words. That's an insult, by the way. Just those of you who are not Chinese. Like I like myself, I read it as an insult. How dare you doubt me? And this is such a beautiful way of teaching because it includes us as well. You see, he doesn't leave it like personal thing. How dare you doubt me? That's only for him. But he says, how can there be quibble about right and wrong? That means include you and me as well, and future generation, including Miss Korea. See that? And the Queen. Or the King, I don't know. Yes? Questions? And he says, if you have no doubt, nếu thực sự mà ông mà không có hoàn toàn không nghĩ kỹ cái lời nói dạy tôi vừa rồi, if you have no doubt of what my statement I just made, the ordinary mind is away. Okay, at that very moment that you hear me saying that, this is, see, the Chan teaching, the teachers are so profound. I mean, you read this and you say, oh, what's a big deal? It has a the teaching is very precise. Okay? Mr. Boma is not like lyrics of songs. Okay? This is extremely precise. He says, if you have no doubt, okay? And what he doesn't say is, at the moment I told you, I made that statement that the ordinary mind is the way. You see that? Cái ngài này hay dễ sợ lắm. Cái ngài Nam Tiền Phổ Nguyện là hay dễ sợ. Ngài nói là nếu như nó rất là chính xác. Ông nói là ngài nói là nếu như mà lúc mà tôi nói cái câu á là cái tâm bình thường là đạo. Thế lúc đó mà ông không có cái nghi kỳ. At the very moment you hear that, you have no doubt, absolutely no doubt in your mind. Like what? No doubt in your mind. Hoa says, I have no doubt, I'm just sleepy. Sleepiness doesn't work. It's worse than doubt. I'm kidding. He says, if when you hear me saying that the ordinary mind's away, nếu lúc mà quý thầy ông mà nghe cái câu là cái tâm bình thường là cái đạo đó, cái mà trong cái tâm quý vị nó không có một cái nghi vấn nào hết. At that point in time, you truly can penetrate the way. Lúc đó cái ông có thể thiệt sự thâm nhập được cái đạo. Okay? Then you discover verification. Okay? When you truly penetrate the way, then you will discover the way is vast and open, and it's like empty space. Lúc đó quý vị sẽ thấy rằng là đạo nó rộng và nó vô tận, giống như là cái hư không. Questions? Does it help? That is called sudden enlightenment. Cái đó gọi là đúng. I just described to you the sudden teaching right there. Mình mới bàn về cái đúng. You got it? See, you're not sudden enlightenment. You haven't not experienced sudden enlightenment. Quý vị mà chưa hiểu cái câu này có nghĩa cái gì chưa đốn ngộ. Okay, anyone got it? Please raise your hand. Người nào mà đốn ngộ giơ tay cho thầy coi. Chin Xiang is enlightened. Cô Thân Hương là đốn ngộ. She goes like this. You see? See, at least one of you works. It works for one of you.
What do they have to do with the text? You wonder. Does it have to do with the text? Yeah, the sutra text. The sutra text says the Bodhisattva, when he practices giving, he does not receive blessings. Okay? That has to do something to do with it, because basically, when he says the Bodhisattva practices giving, he doesn't receive, it's just ordinary thing for him. It's nothing special. Why should he ask for anything, any reward? It's a common thing for him. It's just commonplace, like breathing. Why do you have to ask for reward? Why do you have to receive blessings, sir? If it's like breathing, how dare you expect a reward? How would you expect a reward? Okay. Cái phần này, cái câu kinh nói, kinh giảng là Bồ Tát khi mà tu hành bố thí, tu hành lục độ thì không có thọ cái phước đức của mình. Thì tại sao không thọ phước đức? Tại vì cái lúc mà các ngài tu lục độ không khác gì là thở hết đó. Thì chuyện rất là bình thường. Lúc mà quý vị thở vô thở ra, cái lúc quý vị thở vô thở ra, quý vị có đòi được người ta biết ơn không? Đúng không? Chuyện các ngài Bồ Tát tu hành là chuyện thông thường, như là thở hay là ăn hay là uống, xong rồi đòi phước báo làm gì? You see, you expect good things from your good deeds. The Bodhisattvas, it's no big deal. It's commonplace. It's an ordinary thing for me. Okay? Why China says, wow, there's such people. Yes, there's suckers like that. I mean, they're naive people like that. Someday. 774. 774. The stillness of the awesome comportment. Subhuti, Sutra text. Subhuti, if someone were to say that the Tathagata either comes or goes, either sits or lies down, that person would not understand the meaning of my teaching. And why? The Tathagata does not come from anywhere, nor does he go anywhere. Therefore, he is called the Tathagata. Okay, Tathagata is the Sanskrit name for the Buddha. The Buddha has many titles. 须菩提若有人言如来若来若去若坐若卧世人不解我所说义何以故如来者无所从来亦无所去故名如来 Từ Bồ Tê, nếu có người nói Như Lai hoặc đến hoặc đi hoặc ngồi hoặc nằm, người này không hiểu nghĩa lời ta thuyết. Tại sao? Như Lai không từ đâu đến, cũng không đi đâu cả, nên gọi Như Lai. 777. What this sutra here is doing right now, okay, is elaborating on the attachment of something called a state called the Buddha. Ở này, phần này đang phá cái chấp trước, những cái chấp trước về cái cảnh giới của Đức Phật. Okay? In particular, people see the Buddha as coming and going. Okay? Nhất là người ta nói Phật đến Phật đi. For example, you say Shakyamuni Buddha came, like today, we celebrate his birthday. Như con người nói là Đức Phật Thích Ca Mâu Ni đến, thì giống như ngày hôm nay chúng ta có lễ Phật đản là mình làm mừng, làm cái tiệc mừng, pháp hội để mừng cái ngày sinh của Phật. So that's what the sutra text says. It says if there's someone to say that the Tathagata comes or goes, sits or lies down, he would not understand the meaning of my teaching. Nếu những người mà nghĩ như vậy thì không thể nào hiểu được cái nghĩa của cái giáo lý của ta cả. Okay. So what happened is that the meaning of that says, hey,
it appears to you that the Tathagata comes and goes. Actually, it's only an illusion. Đối với chúng ta, khi mà thấy Phật mà đi, Phật đến, cái đó chỉ là một cái ảo tưởng thôi. Okay. You fail to understand that. Là không hiểu rằng that the Tathagata has no place from which he comes. Tại vì Như Lai đó không có chỗ nào mà từ đó mà ngài đến. Nor there's anywhere he goes to. Và không có chỗ nào ngài đi. Therefore he's called thus come one. Bởi vậy mới gọi là Như Lai. Okay. Why is that? When you mention the word Tathagata, khi quý vị nhắc tới cái tên cái danh từ Như Lai, it has a special meaning. Okay. Cái Như Lai, danh từ Như Lai có một ý nghĩa rất là đặc biệt. It refers to the Dharma body of the Buddha. Như Lai là cái biệt hiệu của cái pháp thân của Phật. The Dharma body. What is the Dharma body? The Dharma body of the Buddha. Cái pháp thân của Phật. What is that? The Dharma body of the Buddha. The Dharma body of the Buddha is the universe. The entire universe. Believe it or not. You see, the Christians, like you, why are you laughing? It's not a laughing matter. You see as God up there, different from you. The Buddhists are different. The Buddhist sees the Buddha as part of you. You are part of the Buddha. Including aliens, Miss Korea. You see aliens, that movie? It's part of the Buddha. Including ghosts and demons. They're part of the Buddha. They're not outside of the Buddha. Cái vị theo bên Công giáo giáo người ta coi á, là mình là khác với Chúa Trời. Okay? Còn bên Phật giáo mình với Phật là một. Mình không khác gì Phật. Ma quỷ không khác gì Phật. Cool. Why do you have to seek outside yourself? You are there. You are it already. You are cool already. You don't need, what is your idol? Not Elton John. Let's be all your time. Okay, Taylor Swift. Who's that? Come on, Taylor Swift. Come on. How about Tex Beaumont? You must know Tex Beaumont. Okay. The very interesting Buddhist concept that the Dharma body, the entire universe, okay, another Buddhist technical term is called Dharma realm. It is basically the entire universe, okay? It's the Buddha. The Buddha is the entire universe. You cannot run away from it. If he's the entire universe, why would he come? Why would he go? He's there already. Wherever he wants to go, he's there already. Wherever he wants to go to, he's there already. That's why he says he doesn't come, nor does he go. Okay? I'm looking at you because you're the only one left. Everyone else is asleep. I'm kidding. Okay? Any questions? Too abstract? No, that's not the Dharma body. It's the same for all Buddhas. Yeah. All the Buddhas share the same Dharma body. Tất cả chư Phật đều có cùng một pháp thân. That is why they never compete. Bởi vậy các chư Phật không bao giờ giành nhau hết. Tại sao vậy? Giành với mình làm cái gì? Why would you compete against yourself? Right. See, I worry about next master becoming more famous and become more adored by the Spanish-speaking people. Spanish mob. Everybody's speaking Spanish in lunchtime. At lunchtime. Really?
Yeah, Mama. Oh, they're trying to be nice to her, huh? Never mind. Okay, so the Buddhas, the Buddhas, the Buddhas are they fundamentally they have a Dharma body, and then they manifest as different Buddhas, like Shakyamuni Buddha, like our Buddha, and Amitabha Buddha, and Medicine Master Buddha. That's how it works. It's simple. He puts on different hats. That's all. Đức Phật, cái pháp thân Đức Phật là cái pháp giới, là cái vũ trụ này. Rồi ngài biến thân ra thành Thích Ca Mâu Ni Phật, thành A Di Đà Phật, thành Dược Sư Phật. Chỉ ra biến thân ra thôi, chỉ ra cùng là một cái gốc cả. All right, questions? Okay, I know it's boring. I have to bring you to advanced concepts, otherwise they say, why is this Dharma Master explain the Vajra Sutra and he never talks about any advanced concepts at all? Người ta có than phiền đó, ông thầy sao mà giảng kinh Kim Cang, mà giảng thế nó dễ dàng quá, thế không có gì cao siêu hết. Now you can't complain anymore. Try to understand that Kwa is the same as the Dharma body of the Buddha. Try to understand that. I dare you. I dare you until the end of time, Kwa, for you to see if you are the same as you're part of the Dharma body of the Buddha, if you can prove that. It's impossible for mankind to comprehend. I don't care how long you study engineering, or how long you do research, okay? You won't be able to penetrate this. It's an impossible task. Okay? And that's why it goes back to Miss Korea's point. You start by having faith. That's the case. Then you will see it. Isn't it beautiful? The approach. If you use the wrong approach, you will not get there. Impressive, huh? See, that's the simple part of today's lecture. Quý vị thấy không? Thành ra cái pháp lý này rất là hay. Nói là sao? Nói là thì nói cái ông bạn trẻ này, nói là nếu mà dùng cái lý trí của con người, những học thức con người để mà chứng minh rằng mình cũng là pháp thân của Phật, tại không bao giờ làm được. Không bao giờ làm được. Tại mình không thể nào thấy được cái vô tận, làm sao mình chứng minh được. Ok? Thành ra thành cái phương pháp mà muốn chứng minh mình là vô tận, mình phải tin cái đó thì mình sẽ tới được, mình sẽ thấy được, mình sẽ tự xác nhận được cái đó. What happens is that if you believe so, that you accept this truthfully, this truth, okay, not the nonsense, it's the truth, the universal truth, okay, then, sir, you yourself will experience it, you will know it yourself. And he will still won't know it because he's skeptical. He says, what scientific proof do you have? And that goes back to faith. Okay? It's a personal experience. It's not. It has nothing to do with science. The fact you sleep at night and there you dream of beings, you dream of your ancestors, you dream of elephants, of birds, of ghosts, of spirits. It's your personal experience. It's no one else's. How can you relate to that? How can you help people relate to that? They can't. It's your personal experience. Okay? Try to prove the other. It's just as much nonsense as trying to prove that there's an end to empty space. Yes, ma'am. So what are you supposed to do? Shave your head, my dear, leave the home life, and penetrate the way. Look at her, the way she laughs. It's not supposed to be that funny. Yes?
Jesus. I told you not to laugh. Coming from the scientific background, I think science have a big loophole because everything we do in science, we isolate one situation and we prove that, right? Yeah. Let's say vitamin C is good for this, then we isolate everything else and we start to believe vitamin C is good for this case. Yeah. But life is so complex, it's nonsense. And that's why we are not going anywhere. That's why we think science is so fancy, now everybody's sicker than before. Yeah. That's after studying science, I started to realize it's more nonsense as I study more. You know, it's not just science, but what I found, the modern philosophy is so much nonsense nowadays. Yeah. The modern philosophy nowadays, they talk about really nonsense theories. I don't get what they're getting at all. It's so weird. I think they get The science, at least you have something concrete you can talk about. These philosophers talk about this. Oh, excuse me. Oops. I just hurt someone very badly. There's no such thing as philosophy. I'm sorry, it must be all the jackfruit I've been eating the past few days. Huh? Yes, sir. Who's a modern philosopher? I don't know any philosopher since Nietzsche. Nietzsche is old school. Yeah, but who's... Would you say so? Nietzsche is old school. See, now he agrees with everything he says. I give up on him too. No, I noticed that the newer philosophers, where they bring up their theories, their postulations, it's so much nonsense. I don't know what they're talking about anymore. Yeah, but who are they? I mean, I don't hear anything about any philosopher. Who are they? That's right. I mean, all these, the analytic philosophers, the professors at universities, all those people. All those people, idiots. Please text. We have mixed company here. We don't want to influence these ladies the wrong way. You have a very young, impressionable man back there who looks up to his professors. Smart as fuck. No, this is not a class of philosophy. I'm just saying that the difference between the pursuit of knowledge in Buddhism is quite different from the pursuit of knowledge in mankind, in science. Okay, because the pursuit of knowledge, the real knowledge, real Buddhist wisdom, is based on faith. You need to believe it. Then you experience yourself. To try to explain it to others is impossible. You see that? It's a personal experience again. Science is based on something, at least. The modern philosophy is based on nothing. It's based on fantasy. Based on a lot of nonsense. Science is not very much. Back then, I loved the philosophers like Pascal, Descartes, and they have something important to say. Okay, they appeal to me because I'm old school. But the new philosophy, I don't know where they're at. Like climbing off trees and jumping off cliffs or something. They're going places I have no interest in going to. It's not they're stupid. It's just they're going to places that I really don't care to go to the same places they are. They suspended somewhere, mid-air somewhere, and I say, I don't want to be there. Thanks. I have no interest in being there. The last one you had anything to say was Wittgenstein. I don't even know what he said. Yeah. But he had something to say. Yeah. Well, anyway, okay, moving on. Okay. Can we move on to something like real Buddhist teaching? 778. Okay.
if you understand the Buddha Dharma, then the mountain, this is very famous saying, okay? Then, this is from China, from a Chinese, by the way. Then you see that the mountains, the rivers, the great earth, are all the Thakata's Dharma body. Nếu như, cái này câu này rất nổi tiếng, quyền về cái từ Phật giáo ở người Trung Hoa, nói rằng nếu như quý vị thiệt sự mà hiểu rằng Phật Pháp, thì quý vị sẽ thấy là cái núi, cái sông, cái quả đất này đều là Pháp thân của Như Lai. I'm not inventing this. I'm not making this up. Don't say, hey, you just criticize those modern day philosophers. Now you sound just like them. No, I'm not. This is not from me. Okay, you cannot accuse me from going the same place as those people. Okay? Questions or comments? Why? Tại sao? Why, if you understand the Buddha Dharma, then the mountains, the rivers, the great earth are like the Tathagata's Dharma body? Is this nonsense? Tại sao nói là nếu như quý vị thực sự hiểu Phật Pháp thì quý vị sẽ thấy sông, núi, sông, mặt đất này đều là Pháp thân của Phật? Why? Okay, gauging from the immense interest in the topic, let's move on. When you get there, then you see. Khi quý vị tới đó, quý vị sẽ thấy. Okay? Yeah. Control yourself, my dear. Don't look so excited. And if you cannot understand that, the mountains, rivers, and great earth are the Tathagata's Dharma body, when you see the Tathagata, you cannot recognize him. Nếu như quý vị không hiểu được những cái núi sông đồi, đất đai này đều là Pháp thân của Phật, thì quý vị khi mà gặp Phật sẽ không nhận ra được Pháp. See? And if you fail to recognize yet, you still continue to study, let's go blindly following. Nếu như quý vị không thấy được mà cứ tiếp tục tu học như vậy thì quý vị gọi là manh tòng, mà theo một cách mù quá. Yes. And therefore, when you start cultivating, thành bởi vậy khi quý vị bắt đầu tu hành, it's essential to recognize the Buddha Dharma and learn how to cultivate the proper way to cultivate. Nên khi quý vị bắt đầu học đạo đó, thì quý vị phải nhớ là phải biết nhận ra. I'm not talking Buddha Dharma alone. I'm talking about Mahayana to restrict it, to narrow it for you. Okay, Mr. Boma, you want to recognize Mahayana versus non-Mahayana. Okay, and then learn how to practice Mahayana. Then you can't go wrong. Cái quan trọng nhất quý vị phải nhận ra cái đại thừa là cái gì và tu theo học cái phép tu của đại thừa. And you think it's so trivial, right? Let me tell you, how many people you know out there who claim to be Buddhists are practicing Mahayana? Các vị nghĩ chuyện rất là thông thường, rất là nhàm chán. Thì hỏi cái vị thì biết bao nhiêu người ngoài tự coi là Phật tử mà đang tu đại thừa. Mahayana is the Dharma body. Cái đại thừa đó là cái pháp thân của Phật. Did you know that? Mahayana is the Dharma body. Cái đại thừa là cái pháp thân của Phật. Why? Tại sao như vậy? Mahayana is boundless. Cái đại thừa nó vô tận. You cannot study. You never have enough time to study. Không đủ thời giờ để mà học, để mà nghiên cứu. It's endless. It's boundless. Just like a Dharma body. Như là cái pháp thân của Phật vậy. Okay?
and to rely on Mahayana and to cultivate and to certify to Buddhahood. Vì theo cái pháp Đại Thừa Tú sẽ được chứng được cái Phật quả. On the other hand, you follow the Dharma doors of the externalists, then you will be led further and further away. Ngược lại, quý vị theo con đường ngoại đạo thì càng ngày quý vị càng xa hơn. Why is that? Mr. Boma, I'm sure you must have some opinion. Well, you proceed in the direction. You proceed in the direction that's away, then you go further and further. Away from what? From Mahayana. Away from what? Away from, it's a trick question, away from Dharma. It's so typical, Mr. Boma. Is this a trick question, he says? Oh, please. Do I trick you? Have I ever tricked you before, sir? You try it. You try it. Wait a minute. How could you laugh? I'm very serious. Now he's laughing too. Can we explain the Dharma and have a good time too? Why can't we study the Dharma and have a good laugh at the same time? That's Mahayana to me. If Mahayana is too serious. No, the Korean paper is too serious. It's not fun. But we're supposed to be serious business. We're not supposed to be laughing. It's the same substance. Very good. Okay, what I'm getting at is that why do they say the difference between Mahayana, okay, and the externalist way is that Mahayana is the investigation of your mind. Okay? Your mind, what goes on inside your mind. That's what Mahayana is about. You learn how to recognize how your mind functions. Whether you're sleeping, whether you're awake, when you're happy, when you're sad, how your mind functions. That's Mahayana. Is it clear? Cái Đại Thừa là cái gì? Đại Thừa đó là cái giáo lý về cái tâm của quý vị. Cái tâm quý vị ra sao? Okay, lúc quý vị ngủ, lúc quý vị buồn, lúc quý vị vui, lúc quý vị giận, thì cái tâm của quý vị ra sao? Thì cái Đại Thừa giúp quý vị hiểu được những cảnh giới của cái tâm, tất cả những cảnh giới của tâm. So the externalist way is investigating something that's not your mind. The externalists, they get further away from the mind as they make progress. The difference in progressing in Buddhism, Mahayana practices is that the more you progress in Mahayana, the more you understand yourself better. Cái sự khác biệt giữa cái bên Đại Thừa với ngoài đạo chỗ này, cái ngoài đạo họ càng ngày càng xa cái tâm. Tại sao như vậy? Thầy nói rõ một cách rõ ràng quý vị hiểu hơn. Quý vị càng tu bên Đại Thừa mà càng tiến bộ, quý vị càng tự hiểu mình hơn, thấy rõ hơn về cái tâm của mình. Còn cái bên ngoài đạo, quý vị càng tiến bộ bên ngoài đạo, càng nghĩ quý vị càng bị mù mờ về cái tâm của mình, dễ sợ hơn. What are you clear about? Let me ask you this. Khoa, what are you clear about? See, now Khoa is awake. Only when he talks about intellectual concepts, that's when he's interested. See? Yes? What are you clear about when you study Mahayana? Thầy hỏi quý vị, khi quý vị tu đạo Phật đó, quý vị hiểu gì rõ hơn gì về cái tâm quý vị? What are you clear about? Thấy rõ chưa nào? Marina. Too masculine. I call Marina. Marina. I don't care what you call her.
What are you clear about? Very good. That's a good start. Cảnh nói mấy người đó lên tắm Phật đi, lễ Phật. Lên tắm Phật đi để bớt cái tham sân si mà giác ngộ. Okay, I tell them in Vietnamese, you should come up. You too, young men, come up here, bathe the Buddha to reduce your greed, hatred, stupidity, so that you become enlightened this lifetime. So we need to be more. Oh yeah, come on. I mean, it creates a lot of blessing. You think it's nonsense? Actually, it creates a lot of blessing when you do that, because the concept behind this is you cleanse yourself of greed, hatred, stupidity. Okay? Quý vị đừng nghĩ cái chuyện này chuyện tâm bậy là chuyện tâm phào đâu. Cái chuyện là quý vị lúc mà tắm Phật như vậy là quý vị đang tạo phước báo cho mình, tạo nhân duyên, rồi sau này mình trừ cái tham sân si, như Phật đã trừ cái tham sân si rồi. Okay? Okay, there you go. Okay. Now, while they at it, we can do the important stuff. The real Mahayana, the real Buddhist stuff. Okay, so what happened? So what are you clear about, you think? Yeah? What do you think? What are you clear about? Very good. There you go. Hy vọng con giác ngộ sớm. I hope you become enlightened very quickly. Me too. Me too. You said not this lifetime. Not this lifetime. For me, yeah, I'm done. I'm too old to become enlightened. But she's young. She still have a lot of hopes. All these people are still young. I'm hopeless. I'm just an old coot. I can't learn anymore. Okay, while people are bathing, I will bathe my throat. Yes? So what are you clear about, sir? Huh? You clear about your blind spots. You know what your blind spots are. Just like we talked about this morning text. People feel, for example, they have money and have a merry time. It's supposed to be a good thing. But the Buddha says, you're wrong. It's trouble. It's suffering. How is that for a definition of suffering? The pleasure you're enjoying right now is actually suffering. What you call suffering right now, like crossing your legs and enduring leg pain, you call it suffering, actually it's pleasure. Boy, I'm going too far. Okay, I take it back. No. People always think I'm crazy. You can absorb so much of the truth per day, okay? I can't go too far with you. I know you're limited. I mean, I'm limited in my explanation, I mean. Okay? Any questions? Okay. So what happens, and let me remind you what happens about when you practice externalist way, and you know you veering that externalist way, is the more you practice, the more you make progress, the more you sufu yourself. That's what it's meant by to let further and further away. Okay, that's what it means. Thật quý vị biết không? Khi mà quý vị tu đó, mà quý vị biết mình đang đi vào con đường ngoại đạo, khi nào là quý vị lúc mà tu đó mà thấy mình càng ngày càng tu càng nhiều thì càng ngày mình càng cái ngã nó càng to. Ngã nó không bớt. The ego doesn't diminish at all. The more you practice, then you're in trouble. You're in the wrong path. You're wrong practice. Cái tu hành quý vị mà càng ngày cái ngã càng ngày nó càng cứng, nó càng mạnh, nó càng vững hơn, thì quý vị biết là mình đi lạc đường. Is that simple? Yes. What is it, Dharma way? Externalist is the non-Buddhist. It's a very derogatory, offensive,
It's okay. Unpleasant way of calling non-Buddhist pursuits. On the surface, it appears to be very offensive, but it's not. Oh, it's like when you go to church, they're like, so you go to hell. What it means by external is external to your mind. They pursue the truth outside of your own mind, of their own mind. That's why it's external to you. Whereas the Mahayana is internal to you. You see, that's why many not externalists, Westerners, they take offense at my calling them external ways. But it's not meant to be derogative. Actually, it's very accurate. It says, when you pursue the truth, like the engineers, what happened to Kwana? My God, the guy can't take it anymore. You got offended. When you pursue the truth and you seek it outside of yourself, that's called external pursuit. That's the external way. If you pursue the truth, if the engineers, they pursue their engineering work, their engineering pursuit inside of themselves, then they're not externalists. Quý vị thấy không? Vì khi dùng cái chữ ngoại đạo, người ta giận, ta nói tại sao dám ngoài, chứ tôi là ngoại đạo, đâu có ngoại đạo. Chứ ngoại đạo chỉ có nghĩa là cái ngoài, nó ở ngoài cái tâm quý vị. Cái đào mà đi tìm cái sự thật ở ngoài cái tâm quý vị, ở ngoài chứ không phải ở trong, mới gọi là ngoại đạo. Chứ đâu phải là ngoại đạo là xấu đâu. Ngoại đạo rất là chính xác. Ngoại đạo là quý vị đang có một con đường, nó đi, nó càng ngày nó đi xa vào cái tâm chúng ta. Làm sao quý vị biết là ngoại đạo? Cái ngoại đạo nó đặc biệt chỗ này, càng tu ngoại đạo, cái ngã nó càng lớn. I just said something in Vietnamese I need to repeat to you. Okay. The one characteristic of the externalist way is that the further you get, the higher you reach, the bigger the ego. It's very important for you to remember. That's a telltale sign. If anyone who practices, who professes to be a cultivator, and they think so highly of themselves, it's external. I don't care if they wear clothes like me. That's external. You see that? I'm not excluding monks who wear clothes like this and say, you know, and pursue things outside themselves. I call them external ways. I'm not attached to appearances. I look at the way you approach your cultivation. This is the first time I've ever heard this as an explanation. And I've seen it hundreds of times talking about externalists. Yeah. They always seem to mean non-Buddhist. They never seem to mean outside of yourself. So you disagree? Sorry? So I agree with you, but I've never heard it before. I've heard it just to mean non-Buddhist. No, it's an outside sense. It's about the study of your mind. Yeah. Oh, I like your explanation. I think that really works. It really works. It's universal. It's not. I'm not excluding the Buddhist monks and nuns. They can wear Buddhist monks and garbs like me. And if they go and preach you to do, you know, pursue things like cars and houses and I forgot what you were pursuing. Me? Yeah, pleasure. I mean, Desires? meaning in life. Desires? Yeah. Drawings, you know, poetry. All the desires related. Yeah. Life. Yeah. Okay, that external way. I don't care what you call it. I don't care how you dress. It doesn't matter to me. Okay. I don't use labels by appearances. Appearances don't mean anything to me. Okay. On the other hand, there are Taoists who are basically the Chinese call the Taoist practitioner. Those Chinese Taoists, you know, some of them, okay, some Taoists
I know there actually are non-externalists that practicing the way. I know that. I met some. They're more Buddhist than a lot of monks. Don't ask me the names. Yes. If it's just the language or label, like for instance, like let's say a Catholic. Yes. We had a talk about, we are going the same direction. It's just, the Mayana is pointing further. Yeah. Yeah. So if we are going toward the same direction from all different religions, and if Catholic is practicing, like really investigating inside, it can be also considered to be non-externalist, right? Absolutely. Because It's considered the way. I would consider them to be the way. I give an example. Okay, I have very high regard for Pope John Paul II. He's a very, very wise man. He may not like Buddhism, but he's a very wise man. Okay, and I feel he's more Buddhist than a lot of Buddhist monks and nuns. Shh. Serious. It's not about how you dress, what you call, or people call you, right? It's about who you are, what you're about, what you do. Why are you stuck on a name? Why do you allow yourself to be stuck on a name called, so and so, or Miss so and so? You allow people to pigeonhole you. You kidding me? No way. Well, I won't allow you to pigeonhole me as Buddhist versus externalist. No way. It's about the mind. If it's about the mind, then why are you stuck on labels? Why are you stuck on appearances? I assure you, it has been explained that way about externalist way. Externalist. No, it hasn't. In 102. See, my teacher let me work for me to do. Because if he explains everything, I don't need to do anything anymore. I can retire by now. Thành thầy nói cái vị nghe. Cái ngoài đạo với lại cái trung đạo nó quan trọng ở cái chỗ là cái tâm quý vị nó ở đâu, cách tu hành quý vị chứ không phải là cái bề ngoài. Tại thầy tin đó, nhiều người mà người ta gọi ngoại đạo theo những cái ngoại đạo, dạng như theo đạo giáo, thì biết có những người thầy gặp có người đạo giáo người ta còn Phật giáo hơn là mấy tu sĩ. Sự thật là vậy đó. Họ giỏi đến độ mà họ hiểu cái tâm đến cái trình độ cao đến độ mà họ còn giỏi hơn người mấy thầy tu của mình. Sao mà dám gọi họ là ngoại đạo nữa, đúng không? Thành ra cái ngoại đạo theo ý kiến của thầy là những cái người mà tu theo con đường tu mà đi chạy theo cái vật ở ngoài, thay vì từ luyện cái tâm mình, từ cái rèn luyện tâm mình. Ok, thành ra cái ngoại đạo với trung đạo đối với thầy là cái tâm chứ không phải cái tướng, chứ không phải là cái vỏ đâu. Mà cái áo cà sa mà cái vì khuyến khích học trò mình là đi làm chuyện thế gian pháp không, đi làm tiền, đi niệm Phật đi để quý vị giàu, có nhiều tiền hơn, niệm Phật để có chiếc xe Mercedes, niệm Phật để mà giàu có, để mà sang trọng, phải không sư cô? Có ai dạy như vậy không? Thì như vậy là ngoại đạo, đâu phải là trung đạo đâu. It's like it. Đây lần đầu tiên thầy nói cái vị nghe cái đó là giảng cho vị rõ về cái ngoại đạo với là về trung đạo cho đó. Chứ đừng có tưởng là chấp vào cái tướng đó là tại vì người ta là mang cái lốt đạo giáo, có nghĩa là người ta là đạo giáo, là ngoại đạo. Không có đâu. Nó còn trung đạo hơn mình nữa. Còn mấy ông gọi là tôi là hòa thượng của pháp môn Đại Thừa, tôi là này nó thiệt, họ là thiệt rằng tu pháp ngoại đạo, họ không hiểu gì hết đó. Chạy theo toàn thế gian pháp không, tu toàn làm chuyện thế gian không.
đi làm tiền, đi đầu tư vào cổ phần, rồi xây nhà xây cửa, rồi xây viện dưỡng lão, rồi xây chùa, rồi rồi này đó, toàn chuyện thế gian pháp. I'm back. Why he's smiling? That cannot be bad. Okay, so why does it matter when you further away? The further away, it's harder it is for you to get back. It's very difficult. Tại sao mình đi xa càng ngày càng xa, càng nguy hiểm? Tại càng xa còn trở lại khó lắm. I give an example, very plain example. I see every single week, very often, every single month at least. Thầy cho về cái ví dụ này là thấy rất là thông thường. Okay. We have a chant class on Saturday morning. Sáng thứ Bảy có lớp đại nhập thiền. I've run into people who have learned meditation for a long time from many masters, from many teachers, know a lot about meditation. Thì cái lớp thiền thứ Bảy, sáng thứ Bảy, thì gặp nhiều người là đã theo học rất nhiều thiền sư, học nhiều pháp. Okay. And they're very decent meditation. They have samadhi power. Họ có định lực, họ biết, họ có công phu thiền. But when I look at them meditate, I know that they lack the fundamentals. Mà thì nhìn họ cách họ nói chuyện với họ, mới nhìn họ ngồi thiền thì biết ngay mấy người thiếu căn bản. You know what? I can't tell them that they lack the fundamentals of chant. They have the wrong foundation. Mà xong thầy nói họ được, người ta tu 20 năm, thiền 20 năm, xong mình nói người ta là quý vị cái căn bản thiền cái gì nó trật rồi, ai mà tin mình bây giờ? Why not? They don't believe it. They think they know everything. They said, I said, cross your legs. Thầy nói, họ tưởng họ biết hết tất cả. Thầy nói, xếp bằng đi. They said, I crossed my legs already. I know it already. Tôi đã biết rồi, thầy nói làm gì? Okay? Don't move. Đừng có đụng đậy. They said, what's new about it? Thầy nói đừng có đụng đậy. Thầy nói, ủa cái gì lạ đâu, có gì mới đâu. But you know what? They fidget. When they meditate, they go like this. They go like this. They go like this. And they think they know how to meditate. Okay. Mà cái lúc ngồi thiền, they nói đừng có đụng đậy. Lúc họ ngồi thiền, họ nhúc nhích, họ nhích chân, nhích tay. Okay. Gãi lỗ mũi. Mà nói đừng đụng đậy. Nó nói, thì tôi biết rồi, tại sao? If you know it, how come you're not doing it? You're doing it wrong. They don't even know. Họ làm trật mà không biết. And that's the great danger of getting farther away. 20 years, you're getting further and further away from the fundamentals. Now, when we try to restore, to teach you the proper fundamentals, he said, no, I don't need this. I know it already. Tell me something new. Oh my God. It's scary. And this you know, it's nothing you can do for them. Aren't you glad you're nervous? You know the right things, even though you don't know anything. That's called humility. You see? You're humble. That's a proper approach. The more you know, the more humble you have to become. The more you feel you don't know anything. I'm serious. You sincerely inside you feel you don't know anything. So much more you have to learn. That's a proper way. And versus the externalist, where the more you practice, the more you know. They say, oh my God, I know so much. My last 20 years, come on. I practiced 40 years of Buddhism now. How many years have you got? How much you think you know more? And you expect me to know more than you? You expect yourself to know more than me after 40 years of practice? I spent my entire life practicing Buddhism.
How about you? They asked me. Okay. Anyway, any questions? Ai thắc mắc gì không? The danger, finally, last point of bullet. The grave danger is in that it's very difficult for you to get on the right tracks again. We're not talking about the grave danger because it's virtually impossible for you to get back. And you don't realize how dangerous you are and that you are in danger right now. That's the worst part. Because you can't get back. What else you call that, huh, sir? You're in trouble. You don't know how to get back. You can't adjust. Huh? You don't know how to get back. Mirena. Aren't you glad you know how to get back? Every time you're in trouble, you come to the temple. When you're not in trouble, just say goodbye. That's no way how to get back. See that? Oh, never mind. All right, next. 779. 779. So again, the concept here is that the does come one does not come nor goes. Thành ra cái Như Lai là vô lai vô khứ, không đi mà không có đến. See, the Sanskrit word Tathagata has two components. Tatha means non-movement, Gata is movement. Thì Như Lai là như là không có đồng đậy, lai là đồng đậy. So you have movement and stillness in that state. Thành trong cái trạng thái này, cái trạng thái vừa động vừa tĩnh, dễ sợ. Vừa động vừa tĩnh. You have both movement and stillness at the same time. Isn't that fascinating? You are ugly and pretty at the same time. That's called wonderful. Mình vừa xấu vừa đẹp cùng một lúc. You are angry and not angry at the same time. Mình vừa giận mà không giận cùng một lúc. Yes? Okay? And that's why movement and stillness is one identical suchness. Thành ra cái động với tịnh nó gọi là nhất như. A very important concept. Nhất như. One suchness. What is that? What is one suchness? Nhất như là cái gì? It just is. It's beyond discrimination. Nhất như là không còn phân biệt nữa. You see? One suchness is that if you say stillness, but it's also movement. So you cannot discriminate anymore. Thành cái vì nếu mà nói mà còn động thì còn tĩnh, hoặc còn vừa động vừa tĩnh, có nghĩa vì không cần phân biệt nữa, mới có được cả hai cùng một lúc. The only way for you to have both movement and stillness is you no longer discriminate. Cách duy nhất mà quý vị vừa có động với tĩnh là cái tâm quý vị không còn phân biệt, mới có được động với tĩnh cùng một lúc. A state of where there's movement and stillness simultaneously at the same time. Okay? Only when your discriminating mind, your sixth consciousness stops. Lúc mà cái lục thức của quý vị nó ngưng lại, lúc đó là vừa có động vừa có tĩnh. Yes? You're quite a ways yet, Marina, so don't worry. Okay? Just have faith. Okay?
And the way that is explained to you for you are cultivating on the causal ground. Những người đang tu đó, and this is how we explain it to you. Movement does not obstruct stillness. Thành những cái người đang còn tu đó mới hiểu, mà học hai câu này là cái đồng nó không có cản, không có ngại, không cản trở cái tịnh không có cản trở cái đồng, không có ngại cái đồng. So you say the movement does not obstruct stillness, the stillness does not obstruct movement. That's called one suchness. Cái đó gọi là nhất như. Just memorize it. Don't try to understand. Thì những cái này cái gì không thể nào mà hiểu được. You cannot possibly understand. You cannot. Just memorize it. Memorize verbatim. Chỉ cần học thật lâu thôi. Okay? Động tĩnh nhất như, động bất ngại tĩnh, tĩnh bất ngại động. Chừng như thôi. That's all you memorize. 5 years ago, see, she got it memorized already. She's not even paying attention. Okay? So that means that when you cultivate the way, you can meditate while sitting quietly, or can also meditate while moving about. Or going shopping, going to Paris, eating kimchi. Yeah, it's meditation. Lúc đó cái gì lúc là thiền tu, thiền là mình vừa ăn kim chi, mình đang thiền, mình đang đi bộ, mình thiền, mình ngồi cũng là thiền. Oh, cảnh giới tuyệt vời. This is wonderful, wonderful state of being, of utter happiness. Lúc đó không còn khổ. Yes. Okay. And from morning to night, all comportments, walking, standing, sitting, and lying down, to do the work cultivation. Từ sáng tới tối thì cái tứ hạnh là đi đứng nằm ngồi đều là tu hành. And you apply efforts in all four compartments, not just while sitting. Thành mình tu hành, mình tinh tấn trong nhất cử nhất động, trong mọi lúc, chứ không phải chỉ phải ngồi thiền không. See, this is why, by the way, folks. When a lot of people came to visit my teachers way places like a city 10,000 Buddhas. Bởi vậy quý vị biết có nhiều người tới viếng thăm những cái đạo tràng ân sư của thầy, nhất là cái chùa Phật Phật. They come here, especially meditate, chant masters or meditation masters. They come and say, you call yourself chant temple, and yet you meditate only 2 hours a day. Thì người tới Phật Phật nói, quý vị tự coi mình là đạo tràng tu thiền, chuyên môn tu thiền phải không? Mà sao ngày tu thiền có 2 tiếng đồng hồ? I meditate 6 hours a day, they say. Họ nói tôi nè, chùa tôi nè, tu thiền 6 giờ một ngày. Okay? So they're assuming the better. Có nghĩa là họ nghĩ là họ giỏi thiền hơn. What they don't realize, họ đâu có biết rằng cái bàn Phật là chỉ ngồi thiền 2 tiếng. They don't realize that at the city 10,000 Buddhas, they only do sitting meditation for 2 hours. The other guys, the other person, she sits for 6 hours. Còn cái sư cô kia là ngồi 6 tiếng đồng hồ, đúng không? And what does she do the rest of the day? Phần còn lại cô làm gì? She eats, she sleeps, she sings, she goes dancing, all those things. Sư cô còn lại, từ giờ còn lại sư cô đi nhảy đầm này, đi nấu ăn này, đi chợ này, đi búa này. Okay? Whereas what do the city 10,000 Buddhas practitioners do the rest of the day? Meditation. While walking. While working on the computer. And it's not like people don't, what she's just reminding me is just like people don't sit for a long time. There's some who do, and some who don't.
Nên đâu phải là mình, sư cô nói là không phải là mình ngồi thiền, không phải không ai không ngồi thiền đâu, có người ngồi thiền lâu chứ, vì có người không có ngồi thiền lâu, ta dùng pháp môn khác cũng thiền. See, okay. What it is about is at all times, you should guard the body, collect the mind, and cease and all confusion and scatteredness. That is called cultivation. Tu hành là sao? Tu hành là lúc nào luôn luôn mình phải giữ cái thân, kềm cái tâm và ngừng tất cả những cái mê muội và cái tán loạn, thì đó gọi là thiền. That's called meditation. So if you are floating in the air, you're climbing a tree, you're dancing, and if you are guarding your body, your mind is collected, and you're not confused, and you're not scattered, then you're actually meditating. How's that? Thấy không? Đâu phải nhất thiết phải ngồi đâu. Ngồi là chỉ là một cách thôi. Sitting meditation is only one form. To help you get to this point. Thành cái ngồi thiền, cái tọa thiền chỉ là một cái phương tiện để quý vị tới cảnh giới này. Chứ không phải là thiền là ngồi đâu. So meditation, sitting meditation is designed to help you bring to this state. Okay? And then you stand up and you continue to do the same thing. That is the purpose of sitting meditation. Not for you to sit forever. Thành cái thiền là vậy, là cái gì để quý vị giúp quý vị ngồi thiền, là giúp quý vị giữ cái thân, kềm cái tâm, không được tán loạn, không được mê muội. Thấy được cái đó rồi, lúc mình đứng lên mình phải tiếp tục làm như vậy mới gọi là thiền. Thiền nó phải là ngồi không đâu. Người ta lầm tưởng, mấy cái người chưa hiểu nói là mình phải ngồi thiền, không có đâu. Yes sir. And what involves? Okay. You return the light and you illumine with it. I don't know how to say it in Spanish. Sao xong chứ con? Okay, I don't know what he's been doing, but you know, sounds important. Thành cuối cùng quý vị phải hồi quang phản chiếu. Phải hồi quang phản chiếu. Tự xét mình. To return the light meaning you examine yourself. You don't say, oh, that master, he is such a bad master, he's such a boring, you know. Đừng có nói ông thầy này dở, ông thầy giảng kinh dở, ông thầy hát dở, ông thầy cái tướng xấu. Không có đâu. Cái đó là không phải hồi quang phản chiếu. That is hardly called returning the light. And you know, I have some people, some of my master's disciples, có mấy cái đệ tử của ân sư của thầy ngài Tiến Hóa, ngày xưa ngài Tiến Hóa nói là they said, oh my God, this monk, I mean, he's so inferior. Ông thầy nào họ chê nó, ông thầy này trời ơi mà bất hiểu quá. You see this monk, he's doing all wrong. Ông thầy này giảng kinh, làm lễ trật. He does the ceremony all wrong. You know, he doesn't have the comportment of a monk. Thấy ông này tướng của ông sư. And I said, return the light. Your teacher teaches you to return the light. He doesn't teach you to go and criticize and look at all the monks. Thầy mới nhắc lại những cái người này. Vì thầy ngài Tiến Hóa ngài dạy cái pháp là gì? Là hồi quang phản chiếu. Chứ đừng có nhìn ông thầy khác, đừng nhìn cô khác, nói chuyện người ta. It's their problems. Okay?
If you look at other people and criticize them, then you're wrong, they're not wrong. Những cái người mà nhìn người ta mà chứ không chê người ta là những người rất sai. Những cái người bị chê không phải là sai. I assure you, the people who criticize the monks and nuns and others are the ones who are so wrong. I don't care what they talk about. Không cần biết họ chỉ trích ai thì biết người đó sai. Tại sao? Cái pháp tu Phật pháp mình có như vậy. Because Mahayana practice is not like that. Questions, comments? Coi kia thắc mắc gì không? So these people, they spend 20 years, 30 years studying Master Shuno's teaching. They say, see, they can cite a certain passage from Master Shuno and says, you know, this is, Master Shuno says that, the other monks have said, so that monks got to be wrong. I see, got, you know, I QED, I rest my case. And they never return to life. Những cái người mà khi muốn nói là ông thầy rõ ràng cái tôi tu ngài Tiến Hóa 30 năm 40 năm rồi, cái giáo lý tôi hiểu hết rồi, rõ ràng chứng minh ông ngài Tiến Hóa nói như vậy, ông thầy cứ nói như vậy, ông thầy cái sai đó. Mà họ nhất định không chịu hồi quan phản chiếu, chuyên môn nhìn người ta. They spend time investigating others. Hey, what happened? Kêu, sao chưa sao? Tôi nghe đồ. I heard there's a rumor, you know, such a person left the temple. What happened? Nghe một cái là chạy lên là kêu điện thoại, cái nói rồi tôi mới nghe ngày hôm nay nói là cái bà bỏ đi rồi. Trời đất ơi, chuyện gì xảy ra vậy? See, I knew there's something wrong with that temple. Cái chùa lộn xộn á. Không nhớ đấy, vẫn hiểu như thế. Chuyện cái rùi bu kệ người ta, phải làm gì kệ người ta. To me, it's like Texan problems. It's their problem. They have nothing to do with us. You know, what's the point? Why waste the time? That's the externalist way. You keep on searching outside yourself, looking at others instead of looking at yourself. Fundamentally wrong. That's why you make progress. You continue to make progress. They're sliding down. Thành ra cái gì mà làm đúng á, thì cái việc càng ngày càng tiến bộ, càng vững. Còn người ta làm sai, ta càng ngày ta càng biết nhiều, người ta càng tuột. Very aggressive. Okay, next. 780. No going, no coming. See, at the very start of the sutra, ngay bắt đầu kinh thì nói, the text says, at mealtime, the well-honored one put on his robe, took up his bowl, and entered the great city of Shravasti to beg for food. So you might say, isn't that going? And then furthermore, he says, after he finished his sequential begging, he returned. Isn't that coming? So how come he's no coming and going? Làm sao cái kinh nói là Phật đắp y lên, xong rồi cầm cái bình bát, xong rồi vào cái thành Tikala vệ, Shravasti, thành vệ trì gì đó, để mà khất thực. Nếu không phải đó là đi sao? Sau khi mà khất thực xong đó, thì thứ tự khất thực thì ngài trở về, thì không phải trở về sao? Tại sao nó không có về mới đi? And the answer is, it's not the Buddha who comes and goes, it's your mind which comes and goes. Thành ra không thể nói là ở đây không phải là Đức Phật đi là đến, mà thiệt ra là cái tâm quý vị đi và đến. Okay, why is that? Tại sao như vậy? Here's the poem. Come and go. Câu thơ. When the water is clear, the moon appears. When there are clouds, the moon is hidden. Gọi là
thủy thanh nguyệt hiện, vân già nguyệt ẩn. Nghĩa là sao? Nghĩa là nếu như cái nước mà nó trong thì mặt trăng nó sẽ hiện ra. Nếu như mà bị mây che đó thì mặt trăng nó sẽ bị ẩn. Okay. So you think about it. Does the moon actually appears in pure water? Did it really come? And when the clouds hide the moon, actually is the moon gone? Thành ra cái vị nghĩ lại cho coi. Nếu như nói khi mà nước nó trong thì mặt trăng nó đến thì sẽ đến à? Thì sự đến đâu? Hoặc khi mà mây nó che lại mặt trăng ấy, thì có nghĩa thiệt sự mặt trăng nó biến mất hả? See, only your mind is confused about it. Cái tâm quý vị nó bị mê muội chứ không phải là. Okay, questions? Ai thét mét gì không? So when the clouds are moving through the sky, is the moon moving or the clouds standing still? And when the boat is going down river, is the bank moving or both stationary? Okay. Oh well, that's a rhetorical question. I think some of the people might enjoy that. 781, 781. The point here, bottom line, is the Buddha's transformation bodies come and go, and the Dharma body does not. Cuối cùng nhắc lại cái vị là cái ứng thân á, có đi có đến, còn cái pháp thân mà không đi không đến. So that's why Maitreya Bodhisattva spoke a gatha, bởi vì ngài Di Lặc Bồ Tát mới có một cái câu kệ. He says, what comes and goes are the Buddha's transformation bodies. Shouldn't that be what come and go, not goes? The subject seems to be plural. No? There's no English major here. Oh man, never mind. Ngài nói đó, những cái mà đi hay là đến đó, là pháp thân, là ứng thân Phật. The Tathagata is eternally unmoving. Như Lai là thường là bất động. He's neither the same nor different. Phi nhất, phi dị, không phải một, cũng không phải là khác. In every place is within the Dharma realm. Okay. Và như vậy nó khắp tất cả mọi nơi nơi pháp giới. So the Tathagata does not come or go. Thành ra ngài Như Lai không đi mà không đến. It's only discrimination or eighth consciousness which perceives coming and going. Chỉ có cái bát thức, có cái sự phân biệt giữa đến và đi. And therefore the Vajra Sutra says, bởi vì kinh Kim Cang mới nói, do not consider Buddha as either lying, sitting, coming or going. Should not make such discrimination. Thầy mới nói Đức Phật không có thể coi Phật là đang ngồi, đang nằm, hoặc là đến hoặc là đi. Đừng có cái phân biệt như vậy. When you no longer make discriminations, then your wisdom will manifest. Khi quý vị ngừng cái tâm phân biệt thì cái trí huệ mới lộ diện. Questions? Any questions? Come on. Taxi must have something profound to say. No. No? Yes, sir. I'm just reminded of another point about the Sanskrit. I don't know if it's relevant. But the meaning of the Tathagata, that it's actually ambiguous between thus come and thus gone. Because I think gata is coming and agata is going, or the other way around. When you combine it with the tata, the two A's combine, so it's a. Because
because of the way the language functions is ambiguous between thus come and thus come. Try to explain it as moving and non-moving earlier today. Non-movement and movement. He was dozing off. We explained that already. That's correct. Gatha is movement and Tatha is non-movement. You break it that way, then that's how you explain the term Tathagata. Okay, this is very important. I just changed the color into red for your sake. You spend all day discriminating, seeking pleasure, avoiding pain. Right. That's discrimination. Thầy mới làm cái này, làm cái câu đỏ rất là quan trọng. Thầy nhắc lại quý vị cả ngày, quý vị cứ phân biệt hoài, ok? Tìm cái thích, tìm cái lợi, tìm cái thú vui, mà gạt bỏ cái đau khổ. Well, the opposite also is seeking pain and avoiding pleasure. Some people do seek pain and avoid pleasure. Well, you said in meditation you're seeking pain, you're avoiding pleasure. You don't in meditation. We don't avoid pleasure, sir. You don't avoid pleasure. I will not allow you to put words in my mouth. We're seeking pain. Are we seeking pain, sir? Are we seeking pain? No, You're not? you're not seeking, it's just there. It's like, it doesn't go away. It's automatic. Okay, well, we're enduring pain. Enduring pain is not the same as seeking. It's not seeking. Not seeking at all. So You're not discriminating at all. We just cross our legs, and the pain will come. We're not seeking it because it's a matter of fact. Okay? yeah, I got it. Your legs are not designed to be bent like that. They're not. That's part of the secret practice, by the way. Like it or not. And you guys are so ungrateful that we share with you the secret practice. You say, oh my God, why did it hurt so much? Why did it hurt so much? You're so cruel, Master. You're so mean. Instead of, Master, oh, I owe you my life. Oh, I'm so grateful to you. No one ever said that to me, you know that? I say when you're not here. I didn't hear it. I didn't believe it. This truth is. It was so insincere. I couldn't possibly believe it. Huh? How many people? Okay, let me be nice fair about it. Not many people would come to me and say, Master, I love the pain. I'm so grateful for you to teach me how to cross my legs. No one ever said. And endure all this pain. You see that? Why is that? Because you no longer make discriminations. You just cross your legs. You stop complaining. Okay? Then wisdom can appear, has a chance to appear. Stop bitching. Just do it. Yeah. Why you look at me? That funny look in your face. Huh? Huh? Just do it. Stop bitching. Gee, he's just like a girly man. Yeah. Yes. I made a new discovery last week. Yes. Let's share it. Shauna said she just made a new discovery last week. I said, please share. Cô Shauna có nói là tôi mới được có cái khám phá tuần vừa rồi. I'm not okay. So what is your newly arrived discovery?
So when I talk about meditation or I'm meditating, people see it usually like they have a lot of doubt or like resistance to it. Most of people they are scared to do it, but I found most painters, I don't even tell them to do it. They come and do it. Like before I say hello, I do it and they like yesterday I was crossing my leg to take break on the sofa or in front of the sofa. Like two painters I have never met before. They came just cross the leg. And then put the hands on your legs. No, they they cross the leg and they started to meditate and they're like, oh, it's my first time and they like it. So far I just noticed a lot of artists they are very open. Why is that? I don't know, like I just like it. Yeah. It's just really at the beginning I thought it's just accidental, but now it's just keep happening. You know, you don't realize that many painters, many artists, they meditate. Really? Yeah, they meditate. Many singers, they meditate. Not like the Buddhist meditation, like the Rolling Stones. I heard he does high level yoga before each performance. Half an hour, 45 minutes. Wow. Before every single performance, he says. Okay? Mick Jagger. Cô nói là cô đang ngồi, cô gặp có để ý mấy cái người mà họa sĩ người ta thích ngồi thiền. Tại sao? Cô ngồi thiền ngồi thiền là ngồi trên thiền cái ghế dài, có mấy người họa sĩ khác ngồi bên cạnh ngồi thiền. Cô nói cái thiền hay quá, họ thích thiền. Thầy nói rất quý vị cũng biết đó, rất nhiều người nghệ sĩ ta thiền. Ngay về họa sĩ không, một ca sĩ cũng thiền. Hay như cái ông ca sĩ Mick Jagger của Rolling Stones là ông nói là trước khi mà ông bị diễn là ông ngồi ông làm yoga 45 phút. Very high level yoga, you know. You know, you twist your body in impossible shapes. He does it. And he says it gives him tremendous energy. That's why, like, you know, like he's like a demon jumping around on the stage. Bây giờ cái ông ngồi khi ông biểu diễn, ông chạy tới như người điên, rất nhiều như vậy. Meditation energizes you. Is that what you found out through yoga? Huh? Yes. Thì hỏi cái ông này, cái ông này hay là cô là cũng là nghề múa nhảy múa nữa. Thì hỏi có phải ông kinh nghiệm ông như vậy? Ông nói đúng. If you really want to make a difference in your performance, your delivery, you have to meditate beforehand. Quý vị muốn biểu diễn, muốn trình diễn, quý vị nên thiền trước khi. Even us monks, I keep on telling people that we don't realize it. Before you hit the wood fish, okay, an hour meditation. Trước khi mà gõ mỏ đó, ngồi thiền. Travis says, then I'm spared. I hit the drum and bell. I don't have to do that too. Cái ông kia, ông tràng, ông cười gật khàm, rung đùi, nó giờ tôi được miệng, ông miệng tôi không có, ông thầy nhìn mặt, con cũng vậy luôn nữa. Đang chuông trong là cũng phải ngồi thiền luôn. They love meditation. More than average person? For the average person, because they find inspiration in meditation. Okay? I dare to tell you that the artists find more inspiration from meditation, more from meditation than more from sensual pleasures. I assure you, they have much more inspiration. Thầy nói, không phải riêng nghệ sĩ không, thầy nói những người nghệ sĩ đó, tìm cái cảm hứng của họ nhiều hơn từ cái thiền hơn là những cái chuyện dục lạc. Okay? Because meditation frees you, it gives you different perspectives. Thành tại sao? Thiền đó, nó mở rộng cái vòng trời quý vị ra. Okay? Makes you happier. Mà đấy đó.
I look at all of you now. I see how you are changed. Yeah. No, not you. You are becoming happier. I say, oh my God, what have I done? You're supposed to suffer. This is bad advertisement for Mahayana. Okay, so remember this. Remember this. This is a very important lesson today. Ngày hôm nay cái học rất quan trọng bây giờ. This is it. In red. Chữ đỏ này nè. Okay. Stop making discrimination because it's how you become wiser. Nói cách khác, quý vị bớt phân biệt thì cái huệ sẽ nó phát triển. What does it mean? Don't complain it's no good or praise is good. Đừng có than, đừng có chê dở, đừng chê ngon. Don't say this food is no good, this is better. Okay? Don't complain that this and that. Okay? Đừng có than phiền. Stop complaining. Take it. Đừng có than phiền. Chuyện sẽ ra kệ đó, mình chấp nhận hết. Okay? See, I don't complain. When people sit in my Sunday afternoon lectures, important Vajra Sutra lecture, and they doze off constantly. Do I complain? No. I just feel sad. Okay? All right. Questions? Ai thắc mắc gì không? Very important. During the day, stop discriminating. Trong ngày, bớt phân biệt. Okay. Whatever happens, it's okay. My master says, everything is okay. Ngài Tiểu Mân hay dạy thầy câu đó. Everything is okay. Tất cả mọi sự đều okay. Phải anh sẽ go? She's asleep already. Sư cô đã ngủ luôn. Should I feel bad? No. Thầy có buồn không? Không có đâu. Thầy quen rồi. Yes. And the next thing here is why. It's by degrees. The less you discriminate, the wiser you become. Càng bớt phân biệt chừng nào thì càng có trí huệ chừng này. It's a gradual process. Nó từ từ như vậy, nó không phải bỗng nhiên nó sẽ doesn't happen overnight. Okay? You have to work at it. You have to say, for example, quý vị đừng nghĩ nó dễ như vậy đâu. Ông thầy nói vậy, vì tôi hiểu. Không có, mà phải chọn làm từng cái khoa. Ngày hôm nay mà nói, ok, tuần này á, mình không còn phân biệt cái chuyện ăn thịt hoặc là ăn cá nữa. I said, this week I will stop discriminating with the food that pertains to beef and fish. Okay? And next week you don't discriminate about seafood. Và tuần sau mình không có phân biệt về cái đồ ăn hải sản nữa, đồ ăn biển. Okay? So you pick your parts. Mình tập từ từ đó. I'm talking about real life situation. It's not theory. Không phải chuyện lý thuyết đâu nha. Mình phải mình không nhận. You watch yourself, your mind every day. Look yourself. You internalize cái gì hồ quan hoàng chiếu. Qua mình đang phân biệt cái gì. Observe what you are discriminating about. Okay? Work on that. Why everyone's looking down? No one. Yeah. Huh?
Okay? Tại cái việc gạt một cái, bớt phân biệt một cái thì mọi gì thấy rõ hơn. Isn't that wonderful, huh, Mr. Boma? This is a secret universe. You don't even appear to be grateful. We reveal all to you, all of you, all these wonderful secrets of the universe. And you take it for granted, okay, let's go to Sunday afternoon Vajra lectures, nothing else to do anyway. Between 12:30 and 2:30, nothing going on yet. Might as well go to the temple. Có những người nói vậy, chiều Chủ nhật từ 12 giờ rưỡi tới 2 giờ rưỡi, không có chuyện gì xảy ra, thôi mình tới chùa chơi, tới thử. 2:30 mình go shopping, sau 2 giờ rưỡi mình đi shopping. Okay, that's discrimination. Cái đó là tâm phân biệt. Questions? Cho quý vị những cái cống hiến cho quý vị, bố thí quý vị những cái bí mật trong cái vũ trụ này mà quý vị không biết ơn thế nào. Cái phủi đứng về phủi bữa này không có học hỏi gì. You stand up and go, oh my God, I learned nothing today. Children, con cái như vậy, con cái nhà người ta như vậy. Questions? And they complain, oh my God, why do I have to sit for 2 hours and cross my legs for 2 hours? Người còn than phiền, tại sao ông thầy giảng kinh 2 tiếng đồng hồ lâu quá rồi ngồi xếp bằng cái chân nó đau quá. Huh? You have to put this, you have to interpret this in practical terms before it is actually useful. So for example. Well, I haven't done it yet. That's what you make. Don't want to make discriminations. Wisdom can appear. Okay, that sounds great, but what does it actually mean? So when I don't make discriminations, or when I don't judge things. Yeah. Stop judging me. Look at that. Oh my God, that's terrible. You betray yourself, my friend. Oh my God. You're supposed to say, more? Immediately, without thinking. You froze. You froze. He said, I mean, that's I resemble that. I mean, I resent that. That's horrible. Well, it takes a little bit of work to not discriminate. You have to think what it actually means. To put it and to change it to where it actually works in your mind without using the words. You don't do it. You don't say, oh, I'm not discriminating. You just don't do it. Don't do what? Discriminate. I just told you. You have to pick. You have to look at yourself. See, what are you discriminating? Some people discriminate about pain and pleasure. Okay? Yeah. Some people discriminate about profit and loss. Okay? Right. And you choose. You choose, say, okay, I work on that. Some people discriminate about leisure and work. Why? Am I getting personal? Okay? So you have to observe yourself. That's why return the light. The price light. Return the light. Thật ra nói cái này nó rất thực tế. Quý vị phải tự xét mình. Trong ngày đó, mình thường mình phân biệt cái gì? Mình đang tìm cái gì? Mình tránh cái gì? Cái đó là cái phân biệt. Mình phải bớt cái đó. Bớt như vậy bỗng nhiên đầu nó sáng. If you notice how the kind of things you continue and discriminate during the day, if you stop it, you reduce it, then your wisdom light shines forth. It's that simple. Why do you exhale like that? You're not supposed to sigh. You're supposed to say, oh my God, hey, how wonderful, hallelujah, eureka. Not sighing. Okay? I got it. Good thing I don't discriminate because I'm going to slap some people. I resist myself. I'm going to just hit people. That's when, you know, my after all these noises, I came from a lineage where we actually beat up on people. Believe it or not, I'll get older and get softer and more gentle.
but we do actually beat up on our trainees. Yeah. It reminds me, I should get a stick. Okay? See, I examine myself every day. I say, should I beat them up or not? I learn not to discriminate anymore. I say, I don't care. Yeah. Okay. Any question? You see, you think it's like an automatic? It's like choosing what to work on. It's a conscious process. Thầy nói cái này quý vị không phải là lý thuyết đâu, quý vị phải tự nhìn thấy xong rồi tự chọn là mình nên bớt cái chỗ nào. It's like shedding weight, okay? Just like, you know, in the temple kitchen. Yesterday, before they came, a lot of people came in yesterday to help prepare for the Vesak today. Chẳng hạn như cái chùa ngày hôm qua là rất nhiều người tới chùa để giúp dọn dẹp chùa, với sư soạn chùa, dọn dẹp chùa. There's a particular lady who said, okay, now the other lady's gone, now I appointed myself to be the kitchen cleaner in chief. And she looked at me and said, you agree, master? You agree to nominate me? I said, okay, I nominate you. She said, because I don't discriminate. Đấy, cô ngày hôm qua cô nói là bây giờ cái bà đi rồi, bây giờ tôi là từ phong chức tôi là dọn dẹp cái phòng bếp này. Thầy có đồng ý không? Thầy đồng ý phong chức cho tôi không? Thầy nói thầy đồng ý. Okay. Thầy cô được phong chức. What did she do next? She picked out all the pots and all the good old pots and dirty pots we have and threw it all out. Now the temple has no more pots. Bây giờ chùa không còn không son, vứt hết tất cả. Okay. That's discrimination. And ouch. She threw the pots away. Yeah. And she says, don't you dare buy more pots. Nói là thầy đừng có mua đồ bếp nữa. No, so much money, who cares? Tiền thôi, tiền vậy. All right. Any final question? I think time is up. Questions or comments? I hope you learned something today. Okay, then let's stand up and transfer the merit and virtue for rebirth. Đứng dậy hướng công đức và vãng sanh. Get the booklet, page 38. Mà mời chị mở cái sách ra trang 38. How come the two statues đã có hai tượng đúng? Why didn't we use them both? There's all the third one as well. You haven't done it yet? How do I do this? 3 times, right?